Vào một buổi chiều, có hai người bạn đang ngồi trò chuyện cùng nhau. Cô gái đọc xong tin nhắn, thở dài và nhìn lên trời. Chán quá cậu ạ, mẹ tớ lại bắt lấy chồng rồi. Lần nào đi về cũng hỏi bao giờ mới chịu lấy chồng. Mẹ tớ bảo lấy chồng sớm thì mới ổn định được. Từng này tuổi rồi, cứ lủi thủi một thân một mình. Phụ nữ mà không lập gia đình là không hoàn thành trách nhiệm của một người phụ nữ. Không lấy sớm thì chẳng có ai rước ấy. Người bạn ngồi đối diện điềm tĩnh nói: độc thân chưa chắc đã là cô đơn, và hôn nhân chưa chắc đã là hạnh phúc. Độc thân giúp cậu có thể tự làm chủ được cuộc sống và làm mọi thứ theo ý thích của mình. Độc thân giúp cậu có nhiều thời gian dành cho những mối quan hệ để trở nên thân thiết hơn. Quan trọng nhất là khi độc thân, cậu có thời gian để suy nghĩ, tìm hiểu chính mình và xây dựng khả năng độc lập cho bản thân. Bạn cô lại tiếp tục: cậu đừng tin vào những kịch bản hay là những cái bộ phim tình yêu mà cậu đã từng xem. Thà cậu độc thân còn hơn suốt đời đau khổ vì lựa chọn sai lầm. Lựa chọn sai lầm đến từ góc nhìn sai lầm. Góc nhìn sai lầm mang đến hành động sai lầm. Và trong hôn nhân, sai lầm xảy ra thường đến từ sự lựa chọn. Cô gái dường như vừa thấu hiểu ý nghĩa của việc độc thân. Ừ, tớ hiểu rồi, cảm ơn cậu. Trong tình yêu, đừng để quan điểm của người khác làm ảnh hưởng đến sự lựa chọn của mình. Khi bạn đưa ra quyết định, mọi trách nhiệm và hậu quả bạn là người sẽ phải gánh chịu. Độc thân chưa chắc đã là cô đơn, và hôn nhân chưa chắc đã là hạnh phúc. Xin chúc cho tất cả mọi người tìm được tình yêu chân thật của mình.